nhanh đi để anh còn làm cá mập. Chứ anh về nhà vợ đã dập, anh lại thành con cá kho. Lấy về mà ăn được bằng ăn cá à? Ăn cá, ăn cá, ăn cá. Nhìn là mình xem một thằng nát rượu, không cha, không mẹ, không sự nghiệp. Em ơi, xin lỗi.